Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 21, trong lúc Diệp Phàm nói cho Khương Lão Bá biết tin tức về con trai và con gái, thì ở bên ngoài, người của Khương gia đã liền đi tới. Thấy vậy, Diệp Phàm nhíu mày, ánh mắt có chút đề phòng cô gái ấy. Còn Khương Lão Bá chứng kiến sự xuất hiện kia, ông cũng nhanh chóng đi ra bên ngoài. Ngay lập tức, thấy sự xuất hiện của Khương Lão Bá, vị nữ tử kia đã liền đi tới gần. Sau đó, nàng liền hỏi Khương Lão Bá một vài câu. Và tất nhiên, Khương Lão Bá cũng không che giấu điều gì. Bởi vậy, nghe xong, vị nữ nhân kia hiểu mình đã tìm được người. Ngay lập tức, vị nữ tử cùng đoàn tọa kỵ phía sau đã liền chắp tay hành lễ trước Khương Lão Bá. Thấy vậy, vị lão nhân dáng vẻ già nua lộ rõ sự kinh ngạc. Ở bên cạnh, Diệp Phàm cũng không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Còn cô gái kia, sau khi hành lễ, nàng mới nói cho Khương Lão Bá biết sự thật về gia thế của mình. Thì ra, mọi người đều là người thuộc Khương gia. Chính vì thế, lần này đi tới, cô gái kia muốn dẫn theo Khương Lão Bá và Đình Đình trở về gia tộc. Biết được tin này, Diệp Phàm có chút kinh ngạc. Trước lúc hai người kia phải rời đi, anh ấy đã cùng họ trò chuyện rất vui vẻ. Để rồi sau đó, trò chuyện cùng Tiểu Đình Đình một hồi, ba người cũng phải nói lời chia tay. Bước ra bên ngoài, Khương Lão Bá cùng Đình Đình leo lên ngựa. Vẫy tay chào nhau lần cuối, trên gương mặt mỗi người đều tràn ngập sự luyến tiếc. Cuối cùng, sau thời khắc chia ly, đoàn tọa kỵ cũng liền phóng lên trời cao. Còn Diệp Phàm rời khỏi thị trấn nhỏ, anh ấy cũng liền đi sâu vào bên trong khu rừng. Tuy nhiên, vừa khi đi vào, sắc mặt Diệp Phàm đột nhiên khó coi. Ở trên bầu trời, bỗng dưng xuất hiện rất nhiều tọa kỵ. Diệp Phàm nhận ra trong số đám người kia có một tên thiếu niên của Khương gia. Dường như bọn họ đang truy lùng thứ gì đó vô cùng giáo diết. Diệp Phàm đoán có vẻ như tên thiếu niên kia đã nhận ra mình. Thấy vậy, Diệp Phàm núp sau một gốc cây và yên lặng quan sát. Tuy nhiên, đám người kia truy xét vô cùng giáo diết. Bởi vậy, chỉ sau thời gian ngắn ngủi, Diệp Phàm đã bị phát hiện ra. Rất nhanh, anh ấy đã liền chạy đi vào sâu bên trong khu rừng rậm. Tuy nhiên, đám người kia không buông tha. Rất nhanh, từ trên trời cao, công kích đã liền phóng xuống phía dưới. Nhất thời, nơi đây chìm trong khói lửa, Diệp Phàm bị công kích vô cùng quyết liệt. Phía sau anh ấy, những mũi tên đang không ngừng lao tới. Lúc này, Diệp Phàm chỉ biết chạy trốn mà thôi. Thậm chí, anh ấy còn không quay đầu lại, bởi vì phía sau, công kích như vũ bão từ đám người kia đang ập tới. Có thể nói, tình huống này với Diệp Phàm là vô cùng nguy hiểm. Ở giữa không trung, một tên cưỡi trên mình tọa kỵ đã liền tung ra một đòn công kích mạnh mẽ. Nhất thời, khi công kích đánh ra, nó liền phóng như mưa lao thẳng về phía Diệp Phàm, làm đất đá nổ tung, nơi đây như chìm trong biển lửa. Tuy vậy, Diệp Phàm chạy trốn cũng rất nhanh, trải qua những đòn công kích như vũ bão tới từ đám người kia, anh ấy vẫn miệt mài chạy trốn. Còn đám người kia, cho đến khi màn đêm buông xuống, bọn chúng vẫn chưa buông tha cho Diệp Phàm. Bởi vậy, tình huống lúc này vô cùng nguy hiểm. Giờ đây, Diệp Phàm chỉ có một lựa chọn duy nhất, đó chính là chạy sâu vào bên trong Thái Cổ Cấm Địa, nơi trước đó anh ấy đã từng đến. Làm như kế hoạch, Diệp Phàm liền chạy thật nhanh vào sâu bên trong. Tuy nhiên, đám người kia vẫn đuổi theo và công kích mãnh liệt. Bởi vậy, trong một đòn công kích đánh ra, một vụ nổ bão phát đã chấn bay Diệp Phàm lùi lại. Chưa hết, ngay sau khoảnh khắc đó, một mũi giáo sắc nhọn đã tìm được mục tiêu. Chỉ trong tích tắc, nó đã phóng trúng bả vai Diệp Phàm và cắm thẳng người anh ấy vào một gốc cây. Lúc này, Diệp Phàm đã bị thương nặng, thân thể bị ghim trên một gốc cây. Trên miệng vì vậy cũng liền thủ huyết, sắc mặt vô cùng khó coi. Giờ đây, Diệp Phàm đã trở nên tuyệt vọng, chờ đợi đám người kia lao tới. Thế nhưng đúng vào khoảnh khắc đó, trong rừng lại xuất hiện một con cửu đầu già. Sau đó, sống lên một tiếng, nó liền khiến đám kỵ sĩ cưỡi trên mình tọa kỵ của Khương gia phải sợ hãi quay đầu bỏ chạy. Cũng nhờ thế, Diệp Phàm đã được cứu thoát trong gang tấc. Rất may, con cửu đầu già kia cũng không phát hiện ra anh ấy. Bởi vậy, chờ nó đi xa, Diệp Phàm mới mạnh mẽ rút chiếc giáo trên bả vai của mình ra và ngồi bệt xuống đất tiến hành trị thương. Nương theo đó, đạo kinh lúc này cũng tự động vận chuyển, sinh mệnh tinh khí không ngừng lưu chuyển về hướng miệng của vết thương. Và rất nhanh, dưới sự tầm bổ của đạo kinh, sinh mệnh tinh khí lưu chuyển, máu tươi đã ngừng chảy trên bả vai. Khi vết thương dần lành lại, Diệp Phàm loạng choạng di chuyển thân thể vào sâu trong núi rừng, tìm một nơi bí ẩn để trốn. Cuối cùng, thời gian vài ngày trôi qua, rốt cuộc anh ấy cũng thoát ra được khu rừng kia và đi tới một thị trấn nhỏ. Đến đây thì hết tập 22 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.